tuần này thì Tâm sẽ thi xong. Ô la la. Slime mở màn cho chúng ta có tên là thạch anh tím. Có thể là các bạn chưa biết, thạch anh tím á, nó rất là đẹp với một cái màu tím rất là quyến rũ, huyền bí, đầy mê hoặc lòng người luôn. Lấy ý tưởng từ đó thì Tâm đã tạo ra được em này đây. Và tùy mỗi loại thì mỗi thạch anh tím sẽ có những màu sắc khác nhau. Riêng thạch anh tím của tôi á, thì nó có cái màu hồng giống như là màu hồng mà đậm đậm giống màu rượu nho. Và các bạn nếu nhìn kỹ thì có thể là thấy được cái màu xanh xanh nữa. Và khi mà Tâm quay ngoài nắng như thế này trông nó rất là huyền ảo luôn. Mặc dù quay cái clip này thì rất là cực. Trời, các bạn biết sao không? 12 giờ trưa nó nắng nóng gần chết luôn. Tôi mang máy xuống đây tôi quay xong mà kiểu cái tay mình nó muốn cháy luôn ấy mọi người. Và những em slime trong restock lần này á, Tâm làm với số lượng rất là ít luôn. Cho nên bạn nào mà thích mẫu nào thì hãy nhanh tay đặt hàng nhé. Không thôi kiểu hết hàng nha. Slime tiếp theo có tên là Thế giới đại dương. Thì đây là một dạng clear slime. Và ở phía trên được Tâm trang trí những cái hạt glassy giống như là bọt bong bóng ở dưới đại dương vậy đấy. Và khi mua em này thì các bạn sẽ được kèm theo tận 2 cái tram luôn. Wow, quá là hời luôn. Và đây các bạn xem clear slime của shop Tâm thì trông rất là trong, nhìn cực kỳ là xịn sò luôn nha. Và cái hộp này á, thì sẽ chứa được 150ml lận, chứa được khá là nhiều nhé. Và các bạn thích thì hãy mau rinh về liền nha. Để mua hàng thì các bạn hãy nhắn tin qua fanpage trên Thảo Tâm đi ha. Và cái link thì Tâm sẽ để ở phía dưới phần mô tả nhé các bạn. Tiếp theo cái tên là sữa Việt Quất. Thì các bạn biết sao không? Quả Việt Quất rất là được người ta ưa chuộng bởi vì tính chất mọng nước của nó nè, ngon ngọt nè. Và điều đặc biệt là khi các bạn vừa hái xuống khỏi cây là các bạn có thể ăn liền luôn đó. Wow, với những tính chất trên thì khi làm thành sữa chắc chắn sữa rất là ngon và chất lượng ha. Và em slime của tôi tuy không ăn được nhưng mà nhìn nó thì sao ta gọi là em rất là xinh xẻo và dễ thương, hi hi. Các bạn thấy sao? Em này thì rất là bóng luôn, các bạn có thể soi được cái mặt mình ở trên em luôn đấy. Chất Fluffy Slime bên shop của Tâm á thì nó rất là đặc nè, dẻo. Và điều mà các bạn thấy rõ nhất có lẽ là độ bóng bẩy của nó đúng không? Và em này khi mà Tâm cho lên hình thì Tâm đã cho phơi nắng rồi, cho nên em đã dẻo ra vừa chơi. Còn những bạn nào mà khi mà Tâm giao đi á thì Tâm sẽ hơi overactivate nó một chút xíu, để đến nơi nó sẽ chảy ra là kịp cho các bạn vừa chơi luôn nha. Tuy em này không được kèm theo tram nhưng mà chất lượng của em vô cùng tuyệt vời nha. Đúng rồi, tất cả những mẫu slime trong lần này Tâm đều bán ở trong cái hũ 150ml lúc đầu nha, chứ không phải là bán trong hũ OG đâu mọi người nhé. Và em này thì được Tâm send cho một cái 10 gọi là 10 dâu, rất là thơm luôn. Mọi người thông cảm nha, Tâm không có mùi Việt Quốc. Đây nha mấy chế, đây là em nó. Sau khi mà Tâm đã chơi được vài phút, em nó phồng hơn. Còn bạn nào mà chơi lâu á, nó sẽ phồng bự chà bá lửa luôn nha. Em slime tiếp theo có tên là Victory, dịch ra có nghĩa là chiến thắng. Các bạn nào trong số chúng ta chết rồi, gần thi học kỳ rồi, mình chưa có ôn bài. Nhưng mà mình ôn bài rồi, mình cũng sợ mình thi hỏng được. Trời ơi, mình mà thi không được nha là coi như mình sẽ không có được một cái Giáng sinh vui vẻ nè, rồi mình sẽ không có được một cái Tết an lành luôn nè, trời ơi. Nếu như các bạn đang lo lắng như vậy thì đây, một em slime Tâm dành ra làm cho các bạn đây. Đó, thì Tâm mong là các bạn mua em này về cũng giống như là em này một cái bùa hộ mệnh cho các bạn vậy đó, cấp thêm động lực cho các bạn thi thật là tốt nha. Và khi nhắc đến chiến thắng thì ắt hẳn con người ta sẽ nghĩ ngay đến màu đỏ, và đúng là như thế. Đây là một em slime màu đỏ lè tượng trưng cho chiến thắng. Chúc các bạn thi học kỳ thật là tốt nha. Và đây là một chất butter slime nhưng mà Tâm đã cho thêm
Snowflake vô nữa, cho nên là em này khi chơi thì nó sẽ rất là đã luôn. Nó giòn giòn nè, và khi các bạn chơi nhiều á, Emperor nó sẽ phồng phì lên, còn có cả tiếng Sisley nữa, nên là rất là phê tai luôn nhé mọi người. Ở đây không biết có ai mắc chứng sợ lỗ không ta, chứ khi mà em slam này á được chơi nhiều á, em sẽ tạo ra những cái lỗ như thế này, và khi chạm vào, các bạn im lặng nha. Slam tiếp theo đó chính là bầu trời của Hu Sao. Ha ha. Khi mà xem các bộ phim á thì Tâm thấy wow, những cái bầu trời mà người ta vẽ về đêm trong những bộ phim thì phải nói cực kỳ là đẹp luôn. Và đã có một lần Tâm đã thấy tận mắt đó. Hình như Tâm nhớ đó là lúc đó Tâm đi về Quảng Nam, Tâm đi tắm biển và tối Tâm đã ngắm trăng ở ngoài biển, và Tâm thấy được bầu trời nhìn ngoài đời thật còn đẹp hơn trong phim gấp mấy lần nữa. Và đây, để tả lại khung cảnh đấy, Tâm đã làm ra em slam này. Tada! Ha, không biết các bạn đã từng thấy chưa? Nếu như mà các bạn chưa thấy thì các bạn có thể mua em này về, cũng xem như là một chút gì đó an ủi cho bạn, bởi vì đã không thấy được cảnh huy hoàng đó. Còn mà bạn nào mà đã từng thấy rồi thì các bạn cũng mua em này về luôn, để thưởng thức được cái sự tuyệt đỉnh của em slam này. Hi hi. Nhắc lại một lần nữa, đó chính là số lượng của những em slam trong restock này thì siêu ít luôn, cho nên là mọi người hãy nhanh tay lẹ chân để có thể hốt được về nha. Link mua hàng thì Tâm sẽ để ở phía dưới phần mô tả nhé. Và đây là em ấy, khi mà Tâm chơi được khoảng chắc cũng khoảng 2-3 phút gì đó, em đã phồng bự lên gấp đôi cái hộp luôn, và tiếng slam cực kỳ là giòn tan. Mango candy nghĩa là kẹo xoài. Không biết ở đây có ai thích ăn kẹo không? Tâm mặc dù đã lớn từng này rồi nè, nhưng mà vẫn còn rất là mê kẹo luôn. Kẹo Tâm thích nhất đó chính là kẹo bạc hà đó. Các bạn có thích kẹo bạc hà không? Và nhờ mê kẹo cho nên Tâm đã làm ra một cái em slam màu cam. Và lúc đầu Tâm định đặt là kẹo da, không, kẹo cam, nhưng mà sau đó Tâm nghĩ lại thôi mình sẽ đặt là kẹo xoài để cho nó độc và lạ một chút xíu. Slam tiếp theo là một em clear có một cái màu đỏ rất là xinh, và clear này thì ở phía trên Tâm có cho nó một chút xíu nhũ để nhìn khi mà trộn lại nó sẽ lấp lánh và đẹp hơn. Còn cái màu đỏ thì do là Tâm cho hơi đậm ấy, cho nên có thể mọi người sẽ không thấy rõ được độ clear. Nhưng mà không sao, Tâm thích mấy cái em mà màu đỏ mà nó đậm như thế này, cho nên Tâm đã làm em đó mọi người. Và khi mua thì các bạn sẽ kèm theo hai con mắt như ở trên clip nha. À đúng rồi, em slam này Tâm cũng bán ở trong hũ 150ml lúc đầu nha, chứ không phải cái hũ ban nãy đâu. Mọi người làm là chết tôi luôn á. Đấy, và cái em này thì rất là đẹp với một cái màu cực kỳ là nổi bật. Đó, em thì rất là đặc nè, nhưng mà chơi vẫn rất là dẻo. Tâm đã đem ra phơi nắng á, cho nên nó mới dẻo được vậy nè. Và bạn nào mà soi kỹ thì sẽ thấy ở trong em này có những cái cốm hình ngôi sao rất là xinh xắn và đáng yêu. Khi mà trộn lại thì các bạn sẽ thấy nó ánh ánh cái nhũ lên á, rất là xinh đúng không? Thì các bạn xem video của Tâm, nếu như còn gì sai sót thì các bạn hãy góp ý cho Tâm ở phía dưới phần comment nhé. Nếu như mà các bạn biết cách chơi á, là coi như khi chơi là em này sẽ phồng bạ chà bứ lên luôn, gấp 2 lần, gấp 3 lần em luôn á. Đây, Tâm sẽ chơi cho các bạn xem. Nó phồng rất là bự so với ban đầu nha.
á mọi người ơi, mới đây mà đã đến em slam cuối cùng rồi. Em này có tên là Galaxy, giải ngân hà lấp la lấp lánh. Thì có lẽ chắc là bạn nào cũng biết, khi nhắc đến Galaxy thì các bạn sẽ nhớ ngay đến những cái màu đặc trưng của nó, chẳng hạn như là màu xanh nè, màu tím nè, màu đen nè, rất là huyền ảo luôn. Và dãy ngân hà đến bây giờ vẫn còn ẩn chứa rất là nhiều điều bí ẩn mà đang đợi chúng ta khám phá đó. Hi hi. Đây là một dạng clear slam và rất là trong luôn, các bạn có thể thấy được cái tài nằm phía dưới đó luôn á. Và chất của em này cũng giống như là hai em clear trước thôi. Và ẻm sau khi mà trộn lại á, sẽ ra một cái màu rượu nho. Đó, rất là dễ thương luôn, màu tím dạo gần đây rất là được ưa chuộng luôn. Các bạn có thích màu tím không nào? Và video restart của Tâm ngày hôm nay đã kết thúc tại đây thôi. Cảm ơn bạn nào đã xem đến đây nhé. Đừng quên ủng hộ Tâm, nhấn vào cái link bên dưới để nhắn tin mua hàng trực tiếp với Tâm nha. Còn bây giờ thì chúc các bạn sẽ có một mùa thi thật là tốt, đạt điểm thật là cao nhé. Bye bye và hẹn gặp lại, nhớ đăng ký kênh của Tâm để xem được nhiều restart hơn nha.